Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị truyện ngắn Kho báu của cha tôi của tác giả Ái Duy. Đây là một câu chuyện xúc động, ý nghĩa sâu sắc và nhân văn. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe. Ngày ba tôi đi học tập cải tạo, 6 chị em, đứa lớn nhất 15, đứa nhỏ nhất là tôi chỉ mới vào lớp 1. Má tôi đơn độc giữa dòng xoáy cuộc đời, bươn chải thăm chồng nuôi con, đằng đẵng gần 10 năm chờ ngày ba về. Cứ 2 tháng một lần, má lần lượt đem theo từng đứa một thăm ba. Trước ngày má đi, cả nhà nhộn nhịp tưng bừng như mở hội. Má lèn chặt 2 giỏ lát đựng đường tán, cá khô, trà, cà phê, thuốc lá. 6 chị em tôi cũng thi nhau bỏ vào đó những bài kiểm tra điểm 10, giấy khen tiên tiến xuất sắc. Tôi cũng được mấy lần đi theo má. Hồi đó 150 cây số, sao mà dịu vợi đến vậy. Má phải chuyển đến 3 chặng xe, xuất phát từ 4 giờ sáng mà mãi đến 5 giờ chiều hai mẹ con mới lết thết dắt nhau đi bộ thêm 2 cây số nữa mới tới cổng trại. Vô một cái láng tranh dài trống hoắt, đông nghịt người nằm ngồi nhao nhác chờ đợi. Sau tiếng kẽn, hàng trăm người trong bộ đồng phục xanh ùa ra. Ai cũng giống như ai, lần nào tôi cũng suýt khóc vì sợ không tìm ra ba, nhưng bao giờ ba cũng bế bổng tôi lên trước. Thường thường chỉ hai má con ngồi khóc sụt sùi, còn ba bao giờ cũng cười to nói lớn. Khen đứa này mau lớn, đứa kia học giỏi, khen má tháo vát đảm đang. Suýt xoa vì 2 giỏ quà của má bao giờ cũng to đầy và chất lượng hơn người khác. Ba sẽ trách cứ má rằng bày vẽ mua chi nhiều quá, hãy tiết kiệm dành dụm cho tụi nhỏ ăn học, rằng mẹ con hãy đùm bọc nhau mà giữ gìn sức khỏe. Cuối cuộc hàn huyên, thế nào ba cũng nhắc đi nhắc lại cái câu: hãy cố gắng giữ lấy nó, đó là tương lai của các con mình, anh sẽ về sớm thôi. Nhưng nó là cái gì? Rồi tôi cũng quên bẵng điều đó suốt thời thơ ấu. Má nuôi 6 chị em ăn học bằng cái hàng nước còm cõi đặt dưới cây trứng cá trước nhà. Thỉnh thoảng mới có khách, đồ đạc trong nhà lần lượt biến mất một cách lặng lẽ. Chị em tôi ăn ngủ trên cái nền gạch hoa trống trơn. Kê vở trên sàn nhà nằm xoài ra mà viết, nhưng vẫn nổi tiếng học giỏi nhất nhì trong lớp. Chỉ có chị hai tôi mới biết đến quần áo mới may bằng vải màu dịch. Rồi khi mặc không vừa nữa mới giao lại cho đứa kế tiếp. Cứ thế dần chuyển đến đứa cuối cùng là tôi. Đứa nọ nối tiếp đứa kia, phỗng phao lớn lên vùng vụt, chỉ với một nhiệm vụ duy nhất mà ba má phó thác. Đó là ăn học cho nên người. Riêng má tôi ngày càng như bé nhỏ lại, đau đáu trong đôi mắt má là một nỗi buồn thầm lặng xa xôi. Nhưng đó là điều sau này tôi mới nghĩ ra. Chị hai tôi thi 3 năm liền mới đậu vào cao đẳng sư phạm. Chị ba thì ít trầy trật hơn, cũng mất 2 năm mới vào được đại học tổng hợp. Chị Tơ thi đỗ thủ khoa đại học Y, chị Năm được tuyển thẳng vào đại học sư phạm. Chị Sáu vừa mới trúng tuyển đại học kiến trúc. Giữa lúc đó thì ba tôi về, sau 10 năm trước dự kiến của rất nhiều người. 10 giờ đêm, ba tôi về nhà trên một chiếc xích lô. Sau này ông phân trần, xe dừng bỏ khách ngay ngã 6, cách nhà tôi không quá 500 mét. Lúc chạng vạng tối, ba xuống xe, đinh ninh là đã thuộc lòng những con đường. Vậy mà không hiểu sao, thay vì quẹo xuống Lê Thánh Tôn, ba lại đi ngược lên Thái Nguyên. Đến trước ga xe lửa mới biết mình bị lạc, lòng vòng hoài không làm sao về nhà được, nên đành phải gọi xích lô. Ai cũng vừa thương vừa khóc vừa cười, ba đãng trí đến vậy thì thôi.
Những ngày tiếp theo, gia đình tôi sống như trong mơ. Ba tôi vô cùng hài lòng, mãn nguyện khi nhìn đàn con khôn lớn. Nhà cửa tuy không còn tài sản gì ra hồn, nhưng bù lại, má tôi đã giữ đúng lời hứa, giữ gìn nguyên vẹn nó đến ngày ba về. Vào những năm đó, nó là cả một gia tài, là một kho báu thật sự mà ba má tôi đã chắc chiêu dành dụm và gửi gắm tương lai của cả 6 đứa con gái. Đó là một hộp nữ trang đặt gọn trong lòng bàn tay, gồm 6 chiếc nhẫn nhận mặt đá và 6 sợi dây chuyền. Mỗi bộ nhẫn và dây chuyền được đánh bằng 5 chỉ vàng y. Làm thế nào má tôi vượt qua được 10 năm khốn khó mà vẫn giữ nguyên hộp nữ trang đó thì quả là một điều kỳ diệu. Tôi còn nhớ ngay ngày hôm sau, khi má tôi mở tủ đưa nó cho ông bằng đôi bàn tay run run, ông đã cầm lên trang trọng, mở hé ra nhìn rồi đóng lại như sợ nó bay mất. Ba má tôi vốn sinh trưởng trong gia đình nghèo, thất cơ lỡ vận, nếm mùi cực nhọc từ bé. Ông bà nội ngoại đều chết trong cơ hàn, nên có lẽ luôn luôn trong tâm khảm song thân của tôi là nỗi ám ảnh không nguôi về một tuổi già hắt hiu và mòn mỏi. Có ba về, kinh tế gia đình tôi cũng không khá hơn là mấy. Dù đã được chị hai đi làm, chị ba tôi làm tất cả mọi việc lặt vặt trong nhà, còn ra quán đứng rửa ly, lau bàn, phụ bán hàng với má tôi. Ông dè sẻn chi tiêu cá nhân đến mức thấp nhất, nhặt nhạnh tận dụng tối đa khả năng phục vụ của các vật dụng thiết yếu. Nhìn ông ngồi tỉ mỉ, tẩn mẫn lấy que sắt nung đỏ để hàn đôi dép nhựa chỉ đáng vứt đi, hoặc tay dao tay kéo trước gương tự hớt tóc lấy. Tôi thầm ứa nước mắt và giận mình quá vô tích sự. Một năm sau, chị hai lấy chồng, một thầy giáo nghèo như chị. Đám cưới được nhà trường đứng ra tổ chức, giản dị và ấm cúng. Ba tôi vui lắm, vẻ như ông đã chờ biết bao lâu để nói với đứa con gái đầu lòng như vậy. Ba má chỉ cho con nên hình hài, nay con trưởng thành, lập gia đình với người đàng hoàng tử tế thì không còn gì bằng. Trước khi con rời khỏi nhà ba má và các em con để ra riêng, ba má dành dụm được cho con chút này để gọi là bước đầu tạo cơ sở cho con tự lập. Rồi ông âu yếm gọi má tôi. Má tôi đã chuẩn bị sẵn sàng, bà mang ra một cái hộp nhựa màu hồng nhỏ xíu, thường dùng để đựng nữ trang, và đưa nó cho ba tôi. Ông mở ra, nhón sợi dây chuyền và chiếc nhẫn được đặt trên lớp bông gòn trắng nõn bằng 2 ngón tay. Ngắm nghía trong giây lát, rồi mở bàn tay chị hai ra, cẩn trọng đặt nó vào. Chị hai bỗng ôm chầm lấy má, òa khóc nức nở. Chị khóc thỏa thê như chỉ chờ có dịp này. Má tôi cắn răng rưng rưng nước mắt, còn ba tôi cười to, cố vẻ xúc động khi lũ chúng tôi cứ trố mắt ra nhìn. 2 năm sau, đến khi chị ba tôi lên xe hoa, mọi việc lại diễn ra tốt đẹp như vậy. Chị ba tôi cũng không kềm được xúc động, rơi nước mắt khi nhận của hồi môn của mình trên tay ba. Tuần tự một cách hoàn hảo, kho báu của ba tôi vơi dần theo năm tháng, cùng với sứ mệnh của nó theo ước nguyện của người. Các chị tôi ai cũng may mắn có được một gia đình hạnh phúc, hòa thuận, cuộc sống khá ổn định. Tôi chắc một phần cũng là nhờ chúc của nã mà ba má mừng cho ngày cưới. Tôi cũng có cảm giác má tôi ngày càng trút đi được nặng gánh ưu phiền mà bà vẫn canh cánh bên mình từ bao lâu nay. Tuy nhiên, đôi lúc tôi cũng bắt gặp cái nhìn đầy khó hiểu của má. Chắc vì chỉ còn lại tôi, chưa kiếm đâu ra được ý trung nhân. Mãi rồi cũng đến lượt tôi. Hôm trước lễ cưới, má cứ quanh quẩn bên tôi, vẻ xốn xang bồn chồn khó tả. Khi ba nằm nghỉ trưa, má gọi tôi ra sau bếp, pha nước bồ kết, rồi bắt tôi ngồi cúi xuống cho bà gội đầu.
Tôi chờ đợi nghe má nói những điều hệ trọng liên quan đến hôn lễ như tất cả những bà mẹ trên đời này. Nhưng má lại bắt đầu bằng một câu nói khác. Ngày trước, cách đây hơn cả 20 năm, khi ba vắng nhà, một mình má với 6 đứa con đang tuổi ăn học. Má nói cứ như đang kể chuyện cổ tích. Tôi bàng hoàng đến tê tái người. Nước mắt tôi rơi lã chã xuống thau nước gội. Hai bàn tay má vẫn dịu dàng gội đầu, chải tóc cho tôi, mà tôi vẫn gầm mặt xuống, mắt không rời khỏi đôi bàn chân nứt nẻ khô sạn của má. Tôi nghĩ đến các chị của mình trong ngày vu quy. Tôi mường tượng ra nét mặt nhẹ nhõm, mãn nguyện của ba tôi vào giây phút đó, và đôi vai gầy nặng trĩu của má. Toàn bộ của cải dành dụm đã được má tôi bán sạch để trang trải cho cuộc sống gia đình qua nhiều cơn nguy kịch. Trước ngày ba tôi về khá lâu, kho báu mà ba tôi quyết tâm bảo trọng cho tương lai của 6 đứa con gái thực tế chỉ là những món hàng nhái rẻ tiền được bày bán từng vốc trên những tấm ni lông trải dưới đất trước các cổng chợ quê mà thôi. Tới kỳ hạn, má lại tiết lộ điều này cho từng đứa con cần phải biết, và tất cả đã diễn ra suôn sẻ, êm thấm như má đã nguyện cầu. Ngày mai, khi ba tôi trân trọng trao nó cho tôi, thì cũng đồng thời giải phóng cho má tôi một gánh nặng đằng đẵng gần 20 năm trời. Khi bước lên nhà trên, tôi dừng lại ngang giường ba nằm trong giây lát. Trong giấc ngủ nhẹ, khuôn mặt ba thanh thản lạ, đôi mắt nhắm hờ dường như khẽ rung động. Chắc là ba đang trong giấc mơ hạnh phúc cho bầy con gái. Xin mời quý vị nghe tiếp câu chuyện Thiên đường hay địa ngục. Chiếc xe tải mất lái đâm vào một người mù đang được con chó dẫn đường. Người mù chết ngay, con chó xông vào cứu chủ nên cũng bị chẹt chết. Linh hồn hai kẻ bị nạn bay lên trời, tới lối vào cổng thiên đường. Thiên thần gác cổng chặn lại. Xin lỗi, bây giờ danh sách lên thiên đường chỉ còn lại một suất. Một trong hai người phải xuống địa ngục. Người chủ chó hỏi, con chó của tôi chưa hề biết là thiên đường là gì, địa ngục là gì. Có thể để cho tôi quyết định ai được lên thiên đường hay không? Thiên thần nhìn người mù với ánh mắt khinh bỉ, chau mày nói, rất tiếc, đã là linh hồn thì đều bình đẳng như nhau. Các ngươi phải qua một cuộc thi để chọn ra kẻ được lên thiên đường. Người mù thất vọng hỏi, thi thế nào ạ? Rất đơn giản, thi chạy. Từ đây chạy tới cổng thiên đường, ai tới trước thì được lên thiên đường. Nhưng ngươi cũng đừng lo, vì ngươi đã chết rồi nên không còn là kẻ mù nữa, và tốc độ chạy của linh hồn thì không liên quan gì đến thể xác. Linh hồn nào càng trong sạch, càng lương thiện thì chạy càng nhanh. Người mù nghĩ ngợi giây lát rồi đồng ý. Khi tuyên bố cuộc chạy đua bắt đầu, thiên thần cứ tưởng người mù sẽ khôn ngoan, ráng sức chạy thật nhanh. Ai ngờ người đó vẫn đi thong thả chậm rãi. Kỳ lạ hơn là con chó dẫn đường kia cũng không chạy mà chỉ đi cùng với chủ nó, không hề rời một bước. Bấy giờ thiên thần mới hiểu ra, bao năm nay con chó ấy đã tập được thói quen mãi mãi làm theo chủ nó, luôn luôn đi đằng trước để dẫn đường cho chủ. Người chủ bảo gì thì nó nghe theo ngay. Rõ ràng nếu là kẻ có tâm địa độc ác thì khi tới cổng thiên đường, người chủ sẽ bảo con chó đứng lại để người đó dễ dàng thắng cuộc thi chạy này. Thiên thần thương hại nhìn con chó và lớn tiếng bảo nó, mày đã vì cứu chủ mà hiến dâng tính mạng của mình. Bây giờ chủ mày đã hết mù rồi, mày chẳng cần dẫn đường cho ông ta nữa. Mày chạy nhanh lên nào. Thế nhưng người chủ cũng như con chó, cả hai dường như chẳng nghe thấy thiên thần nói gì, vẫn cứ thong thả như dạo chơi. Khi tới cách cổng thiên đường vài bước chân, người chủ ra lệnh cho con chó dừng lại. Nó bèn ngoan ngoãn ngồi xuống. Thiên thần nhìn người chủ với ánh mắt khinh bỉ.
Người chủ nhoẻn miệng cười, quay lại bảo thiên thần: tôi sắp sửa tiễn con chó của mình lên thiên đường. Bây giờ điều tôi lo nhất là nó thật sự không muốn lên đấy mà chỉ thích ở bên tôi. Chính vì thế mà tôi muốn quyết định thay cho nó. Thiên thần ngạc nhiên đứng sững lại. Người chủ nhìn con chó với ánh mắt lưu luyến, lại nói: thật tốt là ta có thể dùng cách chạy thi để quyết định thắng thua. Ít nhất tôi cũng có thể bảo con chó kia bước thêm vài bước nữa, như vậy nó có thể lên thiên đường được rồi. Có điều con chó này đi cùng tôi đã bao năm nay, mà bây giờ lần đầu tiên tôi mới hết mù và được nhìn thấy nó bằng chính đôi mắt của mình. Bởi vậy tôi muốn đi thong thả một chút để được nhìn nó lâu hơn. Nếu được phép thì có lẽ tôi thật sự muốn mãi mãi được nhìn thấy nó. Nhưng bây giờ đã tới cổng thiên đường rồi, đây mới là nơi nó được cần đến. Xin thiên thần làm ơn chăm nom nó giúp tôi. Nói dứt lời, người chủ ra lệnh cho con chó tiến lên phía trước. Khi con chó tới cổng thiên đường thì người chủ rơi xuống địa ngục như một chiếc lá rụng. Con chó quay đầu lại, nhìn thấy chủ nó rơi xuống, bèn chạy thục mạng đuổi theo chủ. Lúc bấy giờ, vị thiên thần lòng đầy hối hận đã giương cánh bay theo, định túm lấy con chó dẫn đường. Nhưng vì con chó ấy vốn có linh hồn trong sạch nhất, lương thiện nhất, cho nên nó chạy nhanh hơn bất cứ thiên thần nào. Và thế là rốt cuộc con chó dẫn đường ấy lại trở về bên người chủ của nó. Dù là ở dưới địa ngục, nó cũng sẽ mãi mãi bảo vệ chủ của mình. Thiên thần đứng rất lâu nhìn theo hai linh hồn đáng thương kia và lẩm bẩm: ngay từ đầu ta đã phạm sai lầm. Hai linh hồn ấy là một thể thống nhất, không thể tách rời nhau được. Được cùng ở bên nhau, dù là thiên đường hay địa ngục, chúng cũng bằng lòng. Xin chân thành cảm ơn cả nhà đã lắng nghe 2 câu chuyện ngắn. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.